hội hôn hôm nay việc tân mừng để công việc của cháu vì tôi cũng ở xa xôi về đây lòng hướng khởi tuổi cao nhưng trí không cao gửi lời ca tiếng hát cho vào ấm êm lời chúc đầu tiên của người quen họ hôm nay chúc một chúc mai tình trong một thắt nghĩa dài trong âm hôm nay tứ hải giao tình anh em bốn biển như sinh một nhà đấy là lời chào của người quen họ cảm ơn ạ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.